anh em. Nay bên Linh Long Farm lên cho anh em ba bé sâu qua để chạy đi xa nhá. Cá size từ 45 đến 48 cm. Mời anh em cùng xem cái nhá. Sâu qua đi xa. Màu của các bé này là rất là nét nha anh em nhé. Quang màu chuẩn chỉnh luôn. Cái này là bơi dưới hồ là rất là đẹp. Bên này là được tuyển chọn nha anh em. Càng là anh em nuôi chỉ có tiềm năng thôi. Bé này thì body rất là đẹp. Bé này là cá mái, phát triển rất là ok nha anh em. Bé này sumi đặc biệt luôn. Nhìn sumi là anh em thấy cuốn hút luôn đúng không? Ok anh em, hiện tại là mình có 3 bé.